Xin chào tất cả các bạn. Các bạn thân mến, quan sát các hiện tượng thiên văn là một công việc hết sức thú vị đối với các nhà khoa học và những người yêu thích thiên văn. Trong tháng 6 năm 2020 là thời điểm sẽ diễn ra rất nhiều các sự kiện thiên văn đáng chú ý như nhật thực, nguyệt thực hay ngày hạ chí. Vậy hôm nay, Tốt Thú Vị mời các bạn cùng điểm qua những sự kiện thiên văn đáng chú ý sẽ diễn ra trong tháng 6 tới đây. Chúc các bạn xem video vui vẻ. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông để ủng hộ Tốt Thú Vị các bạn nhé. Nào, chúng ta hãy cùng đi khám phá. Tháng 6 hàng năm là thời điểm vào mùa hè, thông thường nó sẽ diễn ra rất nhiều các sự kiện thiên văn đáng chú ý trên bầu trời. Và năm nay cũng vậy, trong tháng 6, chúng ta sẽ được chứng kiến 6 sự kiện thiên văn đáng chú ý, trong đó nổi bật là sự kiện nhật thực một phần và nguyệt thực bán nguyệt. Không để các bạn chờ đợi lâu hơn nữa, chúng ta cùng đi điểm danh 6 sự kiện thiên văn nổi bật trong tháng này nhé! Thứ nhất, ngày 4 tháng 6, thủy tinh ở vị trí ly giác cực đại phía đông. Thủy tinh là hành tinh gần mặt trời nhất, nó quay bên trong quỹ đạo của trái đất. Chính vì vậy, ở trên trái đất, chúng ta chỉ nhìn thấy thủy tinh vào buổi tối hoặc buổi sáng sớm, còn về ban đêm, chúng ta không thể quan sát nó trên bầu trời. Vào ngày 4 tháng 6, thủy tinh nằm ở vị trí ly giác cực đại phía đông. Lúc này nó cách mặt trời 23,6 độ. Đây là thời điểm lý tưởng nhất để quan sát thủy tinh. Khi đó, nó nằm ở vị trí cao nhất trên nửa chân trời buổi tối. Ngày 4 tháng 6, bạn sẽ thấy một ngôi sao sáng ở phía tây bầu trời, ngay sau hoàng hôn, đó chính là thủy tinh. Nếu bạn muốn ngắm thủy tinh thì đừng bỏ lỡ cơ hội vào buổi chiều tối ngày 4 tháng 6 để quan sát nó nhé. Thứ hai, ngày 6 tháng 6 năm 2020, hiện tượng trăng tròn. Trăng tròn là một hiện tượng thiên văn rất quen thuộc với mỗi chúng ta. Tính theo âm lịch thì cứ mỗi một tháng sẽ xuất hiện trăng tròn một lần. Đây là thời điểm mặt trăng sẽ nằm ở vị trí đối diện với mặt trời. Khi nhìn từ trái đất, phần hướng về phía trái đất sẽ được chiếu sáng toàn bộ. Đối với trăng tròn tháng 6, nó sẽ diễn ra vào lúc 19 giờ 12 phút theo giờ UTC ngày 5 tháng 6, tức 2 giờ 12 phút ngày 6 tháng 6 theo giờ Hà Nội. Nếu bạn muốn ngắm trăng tròn, hãy đặt báo thức lúc 2 giờ 12 phút ngày 6 tháng 6 để quan sát nhé. Trăng tròn tháng 6 được các bộ lạc người Mỹ bản địa đặt cho tên gọi là trăng dâu tây vì nó báo hiệu thời điểm để thu hoạch hoa quả chín, và đây cũng trùng với đỉnh điểm mùa thu hoạch dâu tây. Ngoài ra, lần trăng tròn này còn được gọi với cái tên khác là trăng hoa hồng hoặc trăng mật ong. Có một điều thú vị là, trong nhiều tư liệu cổ đại, chúng ta có thể tìm thấy những câu chuyện miêu tả ảnh hưởng của hiện tượng trăng tròn đến cuộc sống của con người. Một số câu chuyện cho rằng đêm trăng tròn sẽ xảy ra những điều kỳ dị. Chính vì vậy, con người sẽ có những hành vi bất thường vào những thời điểm trăng tròn như những hiện tượng người sói, ma cà rồng hay bị điên rồ, mất trí nhớ, vân vân. Cho đến nay, phần đa các nhà khoa học đều cho rằng hiện tượng trăng tròn và các hành vi kỳ lạ của con người ở thời điểm đó không hề liên quan đến nhau. Nhưng cũng có một số các nhà khoa học tuyên bố rằng họ đã tìm thấy những bằng chứng cho thấy trăng tròn có thể kích hoạt những hành vi bất thường của con người và một số loài sinh vật khác. Còn theo các bạn thì sao? Bạn có tin vào những điều kỳ lạ xảy ra trong đêm trăng tròn không? Hãy để lại bình luận của mình bên dưới video để chia sẻ cùng với mọi người nhé! Thứ ba, ngày 6 tháng 6 năm 2020, hiện tượng nguyệt thực nửa tối. Nguyệt thực nửa tối là hiện tượng thiên văn xảy ra khi mặt trăng đi qua vùng tối một phần bóng của trái đất. Lúc này trái đất sẽ nằm giữa mặt trăng và mặt trời. Trái đất sẽ bị mặt trời chiếu sáng, nó tạo ra một cái bóng lớn. Và khi đó, mặt trăng sẽ đi qua một phần bóng tối của trái đất. Hãy Yến lưu ý với các bạn, nó chỉ đi qua một phần. Còn nếu nó đi qua hoàn toàn bóng tối của trái đất, sẽ xảy ra hiện tượng nguyệt thực toàn phần các bạn nhé. Vào thời điểm xảy ra nguyệt thực nửa tối ngày 6 tháng 6, chúng ta sẽ quan sát thấy hiện tượng khi bạn ở châu Âu, châu Phi, châu Á, châu Úc và Ấn Độ Dương. Còn ở Việt Nam, thời gian quan sát cụ thể sẽ như sau. Thời gian bắt đầu nguyệt thực nửa tối là vào lúc 0 giờ 45 phút ngày 6 tháng 6. Điểm cực đại sẽ vào lúc 2 giờ 24 phút. Và cuối cùng, nó sẽ kết thúc nguyệt thực nửa tối vào lúc 4 giờ 4 phút ngày 6 tháng 6.
Vào thời điểm xảy ra nguyệt thực nửa tối tới đây, đúng vào ngày trăng tròn, nên chúng ta sẽ có những cảm nhận rõ ràng hơn khi mặt trăng đi vào phần bóng tối của trái đất. Mặt trăng sẽ bị tối đi một phần, nhưng không phải hoàn toàn, mà nó chỉ tối đi một góc của mặt trăng. Nếu bạn quan tâm đến hiện tượng nguyệt thực nửa tối này, hãy ghi chú lại lịch để quan sát nhé. Thứ tư, ngày 21 tháng 6 năm 2020, hiện tượng trăng mới. Đây là hiện tượng xảy ra khi mặt trăng nằm cùng phía với mặt trời, và lúc này chúng ta không thể quan sát thấy mặt trăng trên bầu trời đêm. Đây là thời điểm lý tưởng nhất để quan sát các vật thể mờ nhạt trên bầu trời đêm, bởi vì tại thời điểm này, bầu trời đêm sẽ không bị ánh sáng của mặt trăng làm ảnh hưởng. Trong hiện tượng trăng mới tháng 6 sẽ diễn ra vào lúc 6 giờ 42 phút theo giờ UTC, tức 13 giờ 42 phút theo giờ Hà Nội. Lúc này là vào buổi chiều, chính bởi vậy chúng ta không thể cảm nhận được hiện tượng này tại Việt Nam. Và có lẽ trong đợt trăng mới lần này, các nước ở châu Mỹ sẽ có cảm nhận rõ ràng hơn. Thứ năm, ngày 21 tháng 6, hiện tượng nhật thực hình khuyên. Hiện tượng nhật thực hình khuyên xảy ra khi mặt trăng nằm giữa mặt trời và trái đất. Lúc này mặt trăng sẽ đi vào vùng ánh sáng của mặt trời chiếu vào trái đất, và khi đó nó sẽ tạo ra một cái bóng của mặt trăng trên bề mặt của trái đất. Đối với hiện tượng nhật thực hình khuyên xảy ra khi mặt trăng nằm ở vị trí quá xa trái đất, nên mặt trăng không thể che kín toàn bộ ánh sáng của mặt trời. Lúc này quan sát trên bầu trời, mặt trăng sẽ nằm gọn trong mặt trời và xung quanh mặt trăng sẽ xuất hiện một vòng tròn ánh sáng. Và với hiện tượng nhật thực hình khuyên, chúng ta không thể quan sát thấy vành nhật hoa của mặt trời được. Theo các nhà khoa học, hiện tượng nhật thực hình khuyên lần này sẽ diễn ra với lộ trình như sau. Hiện tượng sẽ bắt đầu ở vùng Trung Phi, di chuyển qua Ả Rập Xê Út, đi qua Bắc Ấn Độ, đến miền Nam Trung Quốc và nó sẽ kết thúc ở Thái Bình Dương. Và một phần có thể quan sát được ở phía Đông Châu Phi, Trung Đông và phía Nam Châu Á. Ở Việt Nam, chúng ta chỉ quan sát thấy hiện tượng nhật thực một phần. Hãy Yến lấy một số địa điểm tại Việt Nam để bạn tiện quan sát nhé. Tại Hà Nội, nhật thực một phần bắt đầu diễn ra vào lúc 13 giờ 16 phút ngày 21 tháng 6. Nó đạt cực đại vào lúc 14 giờ 55 phút và sau đó kết thúc vào lúc 16 giờ 18 phút cùng ngày. Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhật thực một phần bắt đầu diễn ra vào lúc 13 giờ 37 phút, đạt cực đại vào lúc 15 giờ 05 phút và kết thúc vào lúc 16 giờ 18 phút cùng ngày. Còn tại Đà Nẵng, thời gian bắt đầu diễn ra vào lúc 13 giờ 30 phút, đạt cực đại lúc 15 giờ 04 phút và kết thúc vào lúc 16 giờ 22 phút. Các bạn hãy căn cứ vào địa điểm mình đang sinh sống để nắm rõ lịch cụ thể cho tiện quan sát nhé. Ngoài ra, trong lần nhật thực này nó diễn ra vào ngày 21 tháng 6, tức ngày Chủ nhật. Chính vì vậy, bạn càng có nhiều thời gian hơn để quan sát nó. Hải Yến xin lưu ý với các bạn rằng, chúng ta tuyệt đối không quan sát hiện tượng nhật thực bằng mắt thường, bởi vì các tia có hại của mặt trời sẽ làm ảnh hưởng đến đôi mắt của bạn. Bạn nên chuẩn bị cho mình những chiếc kính bảo vệ mắt trước những tia bức xạ của mặt trời nhé. Thứ 6, ngày 21 tháng 6 năm 2020, ngày Hạ Chí. Cùng ngày với nhật thực một phần, ngày 21 tháng 6 năm nay cũng là ngày Hạ Chí. Đây là thời điểm cực bắc của trái đất, nghiêng nhiều nhất về phía mặt trời. Lúc này mặt trời sẽ chiếu vuông góc lên đường chi tuyến Bắc 23,44 độ. Ở Việt Nam, Hạ Chí diễn ra vào lúc 4 giờ 44 phút theo giờ Hà Nội. Theo khoa học phương Tây, đây là thời điểm đánh dấu ngày đầu tiên mùa hè ở Bắc bán cầu và cũng là ngày đầu tiên mùa đông ở Nam bán cầu. Và đây là một ngày dài nhất của năm với những nước ở Bắc bán cầu, trong đó có Việt Nam. Vậy là hôm nay, Tốt Thú Vị và các bạn đã cùng điểm qua những sự kiện thiên văn đáng chú ý sẽ diễn ra trong tháng 6 năm 2020. Nếu bạn là người yêu thích thiên văn, hãy ghi chú lại những sự kiện này để tiện theo dõi nhé. Và mỗi khi sự kiện kết thúc, bạn đừng quên quay lại video để chia sẻ cảm nhận cùng với mọi người nhé. Chúc các bạn xem video vui vẻ. Nếu thấy hay, hãy like, share và comment bình luận của mình bên dưới video để ủng hộ Tốt Thú Vị. Và bây giờ, xin mời các bạn tiếp tục lựa chọn video bên trái hoặc bên phải màn hình để cùng Tốt Thú Vị đi giải mã những bí ẩn khác của vũ trụ. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn!